Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Gần Trung thu rồi nên hôm nay Diễm chia sẻ video cách làm bánh dẻo. Thì bánh dẻo á, Diễm thấy mình làm không có mất nhiều thời gian như là bánh nướng, nhưng mà mình ăn cũng rất là ngon. Cái nhân á, thì Diễm sẽ làm nhân đậu xanh sữa dừa, thơm nữa. Có yêu cầu làm nhân sữa dừa không, nhưng mà bên đây dừa nó không có được ngon á, vì vậy Diễm kết hợp thêm đậu xanh thì Diễm thấy nó ngon hơn. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh dẻo với Diễm nha. Đầu tiên mình đi nấu cái nước đường trước. Thì ở đây Diễm có 500g đường cát, mình nên dùng đường cát trắng á, thì cái bánh của mình nó sẽ đẹp hơn. Diễm cho vào 500ml nước ha, và mình bật bếp lên, mình nấu cho cái phần nước đường này nó sôi. Diễm dùng cái đồ phết bột á, mình khuấy thiệt là nhẹ nhàng với cái đế nồi cho đường nó tan á. Mình không có lo là đường nó bị lại cát đâu ha. Khi mà mình thấy tan hết á, thì mình ngưng, thì lúc này nước cũng vừa sôi. Thì mình sẽ hạ xuống cái lửa nhỏ ha. Bếp Diễm cái chính số thì Diễm để số 3, và mình nấu trong vòng 10 phút á, thì cái nước đường này nó hoàn thành. Đó, mình để cho cái nước đường nó sôi lăn tăn như vậy. Khi bếp nó tắt rồi á, thì mình nhắc còi bếp và mình để cho cái phần nước đường này nó thật là nguội ha. Thật là nguội là mình dùng được, mình không cần phải để sang một ngày. Bây giờ Diễm đi làm cái phần nhân. Thì Diễm có 125g dừa sợi. Diễm cho vào 100g sữa đặc có đường. Mình khuấy cho phần sữa và dừa này nó thiệt là đều với nhau. Mình để ở đây cho nó thấm khoảng 30 phút ha. Bây giờ mình đi chuẩn bị nấu cái phần đậu xanh. Thì đậu xanh nó Diễm đã nấu sẵn rồi. Thì Diễm nấu là 100g đậu xanh, Diễm cho vào 2g muối và 300ml nước ha. Cái cách nấu thì mình có thể tham khảo thêm ở những cái video trước, Diễm chia sẻ rất là nhiều. Bây giờ mình xay nhuyễn cái phần đậu xanh này, thì không có cần thật nhuyễn cũng được ha. Tại cái nhân này Diễm thấy nó còn miếng đậu xanh ăn nó lại ngon hơn. Diễm cho vào đây 1 muỗng canh tinh bột bắp và 2 muỗng canh nước. Mình khuấy cho tinh bột bắp và nước này nó tan đều hết với nhau. Mình lấy cái phần nước và tinh bột bắp này á, mình cho lại vào trong cái nồi đậu xanh mà mình đã xay. Cho vào rồi á, thì mình khuấy cho đậu xanh, tinh bột bắp và nước này nó đều với nhau. Bây giờ Diễm đi lấy một cái chảo nhỏ đó, mình sẽ xào cái phần dừa. Dừa mình ngâm được 30 phút rồi đó. Mình cho vào chảo và mình bật bếp lên. Để cái lửa lớn á, mình nấu cho nó sôi. Khi dừa nó sôi lên á, thì mình hạ xuống cái lửa trung bình và mình xào cho cái phần nước nó rút lại bớt á, giúp cho cái dừa của mình nó thơm hơn và cái nhân của mình sẽ giữ được lâu hơn. Thì Diễm xào lửa trung bình khoảng từ 3 tới 5 phút á. Đó, như vậy là được. Lấy một cái chảo khác thì Diễm cho vào đây 50g đường phèn và 100ml nước. Thì cái nhân này Diễm làm nó không có ngọt lắm, tại vì cái vỏ bánh này thì nó rất là ngọt. Nhưng mà nếu mình giảm thêm cái lượng đường nữa thì cái nhân của mình nó sẽ không có để được lâu nha. Mình nấu cho nước nó sôi nhẹ và đường cho nó thiệt là tan á. Khi mà mình thấy đường tan rồi thì mình bắt đầu mình cho đậu xanh vào. Mình để cái lửa trung bình ha, và mình tán cho cái phần đậu xanh này nó tan đều với nước. Đó, khi mà mình thấy đã tan đều như vậy thì mình cho dầu. Thì ở đây Diễm cho 1 muỗng canh dầu dừa. Nếu mà mình không có thì mình cho dầu ăn cũng được. Cho dầu rồi á, thì mình khuấy cho thiệt là đều ha. Khi mà mình không có còn thấy dầu nữa đó, nó là như vậy. Thì bắt đầu mình lấy cái phần dừa hồi nãy mình đã ram đó, mình cho vào luôn. Cho vào rồi thì bắt đầu mình xào nhân ha. Thì thời gian xào á, Diễm thấy từ 7 tới 10 phút. Tới khi mà mình thấy á, cái cục nhân của mình nó róc khỏi cái chảo như vậy nè. Và nó rất là dẻo, mình đừng có xào cho nó khô quá thì cái nhân nó cứng, nó không có ngon. Thì cái lượng nhân này khi mà Diễm xào đạt á, là nó khoảng 500g á. Mình lấy ra thì mình cho liền vào 20g mè rang. Mè mình nên rang cho thiệt là vàng thì nó sẽ thơm. Và 1 muỗng cà phê tinh chất vani á, thì Diễm cân được khoảng 4g. Mình trộn lên cho thật là đều ha. Thì cái nhân này á, nó cũng còn nóng á. Vì vậy Diễm sẽ lấy cái màng bọc thực phẩm á, Diễm đậy lên trên cái mặt để tránh cho nó bị khô á. Mình để ở đây cho nó nguội tí xíu. Bây giờ mình đi pha cái phần bột. Nước đường sau khi mà mình để cho thật là nguội rồi thì mình cân vào đây 850g. Cái phần nước đường có thể nó dư ra tí xíu á. Bánh dẻo ấy thì thường mình cho hương hoa bưởi, còn nếu mà không có thì mình cứ cho tinh chất vani hoặc là dầu chuối hoặc hương hoa cam đều được. Diễm cho 1 muỗng cà phê. Ở đây Diễm có 3 cái chiếc đũa này hoặc 4 chiếc cũng được. Mình sẽ dùng 3 cái chiếc đũa này để mình khuấy bột cho nó dễ ha.
Về bột để làm cái bánh dẻo truyền thống này thì mình phải dùng bột bánh dẻo nha. Đây là cái gói bột Diễm dùng mà Diễm thấy cái gói bột này Diễm thấy nó cũng không có được ngon lắm. Tại vì lúc mà làm xong thấy cái bánh nó không có được trắng và nó cũng không có thơm như là bột bánh dẻo hồi xưa mà Diễm làm ở Việt Nam. Thì Diễm sẽ cân ra đây 300g bột bánh dẻo nha. Và bây giờ mình lấy một cái muỗng, mình vừa khuấy mình cho bột vào từ từ. Lưu ý là mình cứ khuấy đều tay và mình cho bột vào, cho hết cái phần bột này, hoặc là nếu mà cái bột của mình nó hút ẩm ít á thì mình sẽ có thể còn dư lại tí xíu, nhưng mà Diễm làm á, thì Diễm thấy cho hết vào thì cái độ sánh của bột quá, tí xíu nữa khuấy xong á, Diễm sẽ quay kỹ. Với cách pha bột như vậy á, thì Diễm thấy mình đóng bánh rất là dễ, tại vì cũng có nhiều cách chia sẻ là mình nên đóng bánh từng cái, nhưng mà Diễm cũng có thử á, mình cứ trộn hết như vậy đi rồi mình làm nó dễ dàng hơn và bánh của mình rất là sắc nét và đẹp. Đó, bột sau khi Diễm trộn hết thì nó là như vậy. Lưu ý là nó sẽ nhão ha, chứ nó không có phải thiệt là khô cứng, nhưng mà rất là nặng tay. Thì bây giờ mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy lại và mình để cho bột nghỉ ít nhất là 15 phút và nhiều nhất là 30 phút là mình lấy mình làm được. Bây giờ Diễm đi vo viên nhân, thì ở đây Diễm có một viên nhân là 35g. Dưới cái công thức này thì Diễm làm được 15 bánh ha, và cái khuôn đóng là khuôn 100g. Thì cái bánh mà bánh dẻo mình nên đóng cho nó to to hơn cái khuôn tí xíu thì cái bánh nó sẽ đẹp hơn. Đây là cái khuôn Diễm dùng nè, khuôn này là lâu lắm rồi luôn á, tại vì bây giờ dịch bệnh nhiều nên mình không có mua khuôn từ Việt Nam gửi qua được, nên mình có khuôn nào thì mình dùng khuôn đó. Bây giờ mình đi cân bột thì Diễm cho một ít bột bánh dẻo lên trên cái dĩa ha, giúp nó không có bị dính. Và mỗi cái viên bột này cho bánh 100g thì Diễm sẽ cân là 75g. Mình trừ cái phần bột mình để ở trên dĩa ra nha. Rồi tiếp theo mình sẽ lấy khoảng từ 6 cho tới 8g bột bánh dẻo mình cho ra đây, và mình lấy cái cục bột mình sẽ nhồi. Thì lúc mà mình nhồi xong cái viên bột của mình nó khoảng 80g đó, mình cứ xếp và mình nhồi như vậy cho tới khi mà mình thấy là cái viên bột của mình nó chắc lại, và mình ấn những cái ngón tay của mình lên miếng bột của mình thấy nó có một cái độ đàn hồi nhẹ. Đó, Diễm ấn thử, nó là như vậy thì cái bột của mình rất là ngon. Mình dùng những cái đầu ngón tay của mình mình ấn cho bột nó dẹp ra. Diễm lưu ý là mình đừng có ấn cho nó to quá thì mình gói không đẹp đó. Như vậy thì Diễm thấy rất là vừa. Mình cho viên nhân vô ngay giữa và mình túm bột lại như vậy. Khi mình thấy nó bao đều thì mình lật nó lên và mình díp cái mí. Sau đó mình sẽ áo bột cho thật là đều ha, giúp cho mình lúc mà mình đóng bánh xong mình lấy bánh ra cho nó dễ dàng hơn. Đó, mình cứ áo và mình lựa cái mặt nào láng nhất mình sẽ để cho nó nằm ở dưới. Cho vào thì mình ấn mạnh tay ha, mình có thể mình giữ tí xíu đó. Đó, mình cứ ấn cho nó đều ra hết cái khuôn là được. Đó là như vậy, mình đừng có lấy ra liền ha. Bây giờ mình để cái bánh này ở đây và mình đi tiếp tục mình nhồi cái cục bột tiếp theo. Thì Diễm cũng cho từ 6 tới 8g bột bánh dẻo ha, và mình nhồi bột. Sau đó mình cho nhân và mình gói lại. Làm như vậy thì Diễm thấy tiện lắm, và cái bánh mình để ở trong cái khuôn như vậy thì cái nét nó đẹp nó không có bị mờ. Đó, mình lấy nhẹ nhàng ra là được, khựu nhẹ ra là cái bánh nó tróc ra. Vậy là mình xong. Mình sẽ lấy thêm một cái lớp bột áo đó, mình tán ra mình để bánh xuống để giúp cho mình cất bánh nó không có bị dính. Vậy là Diễm đã làm xong 15 cái bánh rồi, mỗi cái là 100g ha. Nói 100g chứ chắc cũng khoảng 110 mấy gram Nhìn kỹ thì cái bánh mình vừa đóng xong bột nó chưa có khô ráo thì nhìn nó hơi đục ha, và mình ăn có cảm giác như mình ăn là cái cục đường, hay là giống như bên Na Uy nó có cái marzipan đó, mình nhìn kỹ cái nét rất là đẹp. Đây là bánh mà Diễm đã để được sau 12 tiếng thì mình thấy cái bột nó đã trong hơn, không còn cái lớp bột áo khô bên ngoài. Khi mình cầm mình thấy nó rất là chắc, nhưng mà nó mềm nha, chứ không phải là khô cứng. Và khi mình cắt ra bên trong để Diễm quay, dưới phần nhân đậu xanh và thêm sữa dừa thì làm cho cái nhân của mình nó thơm, nó béo, nó bùi, nó ngon hơn nhiều. Bánh này thì mình thưởng thức chung với một tách trà thì rất là tuyệt vời. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh dẻo. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.